Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Nếu một ngày nào đó bạn thấy hơi lười nấu ăn nhưng vẫn muốn có bữa ăn ngon cho cả nhà thì món này sẽ là cứu cánh của các bạn. Chỉ với 6 quả trứng, một ít nguyên liệu cơ bản mà bếp nào cũng có, bạn sẽ có liền một món ăn thơm ngon, đưa cơm mà lại đổi khẩu vị cho cả gia đình nữa. Nào chúng ta cùng nhau làm nhanh món này nha. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Hành lá mình cắt nhỏ ra. Bây giờ thì mình đi pha nước sốt. Cho vào chén 1 muỗng canh đường, 5 muỗng canh nước tương, 1 muỗng canh rượu nấu ăn, 5 muỗng canh nước, 1 muỗng canh dầu mè, 1 muỗng cà phê bột ớt, 1 muỗng canh hạt mè rang vàng. Cho luôn hành lá và ớt cắt nhỏ vào. Ớt thì các bạn có thể dùng ớt hiểm hoặc là ớt sừng để cho bớt cay ha. Băm nhỏ hoặc cắt nhỏ đều được. Và mình khuấy đều cho tan gia vị ha. Sau đó chuẩn bị một cái tô, cho chỗ nước tương đã pha lúc nãy vào. Đập nhẹ nhàng trứng vào tô nè. Mình dùng 6 quả trứng. Với nguyên liệu này thì các bạn có thể làm từ 6 đến 10 quả trứng nha. Chuẩn bị một nồi hấp. Cho nước vào đun sôi. Và mình đặt trứng lên xửng hấp. Mình hấp trong vòng 10 phút kể từ khi nước sôi nha các bạn. Khi thấy trứng trắng đục ở trên mặt như thế này là được rồi nè. Mình lấy ra luôn. Trứng hấp như thế này sẽ còn lỏng ở bên trong đó, trộn với cơm sẽ rất là ngon. Nếu các bạn muốn ăn trứng dẻo thì mình để tủ lạnh khoảng 6 tiếng. Còn nếu muốn ăn trứng chín hoặc là trứng lòng đào thì mình hấp thêm từ 2 đến 5 phút nữa nha. Vậy là mình đã hoàn thành món ăn rồi, rất nhanh và đơn giản phải không nào? Để tủ lạnh mình ăn dần trong 2 ngày được các bạn. Giờ thì thưởng thức cùng với cơm nóng thôi. Lấy muỗng múc một quả trứng, đặt vào chén. Chan thêm một ít nước tương, mè thơm thơm nữa. Mình dùng muỗng sắn trứng ra. Trứng chảy ra mình trộn với cơm còn đang nóng hổi. Quả là rất ngon luôn, thơm lắm. Vị vừa ăn và không hề bị tanh. Món này ai thích ăn trứng kiểu tái hoặc là trứng lòng đào thì bao hao cơm luôn nha. Chúc các bạn thành công nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem. Bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thật sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.